Máy cắt ghép nhựa tự động là hệ thống được thiết kế để tự động nhận sản phẩm từ máy ép phun, thực hiện cắt bỏ phần ghép nhựa và phân loại thành phẩm mà không cần thao tác thủ công. Hệ thống được trang bị robot 30, có độ chính xác cao, đảm nhiệm việc gắp và định vị sản phẩm trước khi gia công. Cụm dao gắp chuyên dụng sử dụng công nghệ gia nhiệt từ 40 tới 240 độ C, cho phép xử lý hiệu quả nhiều bề mặt vật liệu khác nhau. Với khả năng lưu trữ lên tới 48 khay, giúp máy tự động thay khay và vận hành liên tục trong thời gian dài. Toàn bộ quá trình được thực hiện khép kín với thời gian chỉ khoảng 2,75 giây cho mỗi sản phẩm. Đặc biệt, dao cắt có tuổi thọ lên tới khoảng 10.000 sản phẩm, giúp giảm tần suất thay thế dụng cụ, tối ưu chi phí vận hành và duy trì hiệu quả sản xuất trong thời gian dài.